các bạn đã đến với kênh Góc Bếp Nhỏ. Hôm nay thì mình xin chia sẻ đến các bạn cách làm món bánh dày giò, hay còn gọi là bánh dày cuộn chả lụa. Sẽ là một gợi ý thú vị cho những gia đình các bạn mà còn thừa chả lụa sau những ngày Tết. Mình có thể làm món bánh dày giò này để ăn sáng. Để làm được món bánh dày giò này thì mình đã chuẩn bị ở đây 200g bột nếp, 200g giò lụa, 100ml sữa tươi không đường, 100ml nước nóng, 1 thìa canh dầu ăn, 1/2 thìa cà phê muối và lá chuối tươi. Các bạn có thể sử dụng lá chuối tươi hoặc là giấy nến đều được nhé. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt tay vào làm. Đầu tiên mình sẽ cho 1/2 thìa cà phê muối vào trộn cùng với lại phần bột nếp và mình sẽ trộn đều lên. Các bạn cho một chút muối vào bột nếp để cho cái phần bánh giò của mình khi làm ra thì nó có vị đậm đà. Bạn nào mà muốn bánh dai hơn thì có thể cho thêm một chút bột năng, bột bắp, hoặc là nếu mà muốn bánh cứng hơn ấy, thì các bạn có thể cho thêm một chút bột tẻ nhé. Hôm nay thì mình sẽ chỉ sử dụng bột nếp thôi. Sau khi đã trộn đều phần bột nếp với muối thì mình sẽ chia phần bột nếp này ra làm 2 phần. Mình cho ra 2 cái bát tô riêng biệt, mỗi bát khoảng 100g nhé. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh dày giò với 2 cách. Một cách thì mình sẽ sử dụng nước nóng để mình nhào bột. Một cách thì mình sẽ sử dụng sữa tươi. Tùy theo sở thích của các bạn mà các bạn có thể sử dụng một trong 2 cách để làm nên những chiếc bánh dày giò cho gia đình mình nhé. Cái đầu tiên là mình sẽ sử dụng nước nóng để mình nhào bột. Mình sẽ cho từ từ nước nóng mình đã chuẩn bị sẵn vào và trộn đều bột. Các bạn cứ cho từ từ và trộn đều. Sau đấy mình sẽ dùng tay để mình nhào bột. Tùy theo bột của các bạn là bột mới hay bột cũ mà lượng nước dao động có thể từ 100 đến 120ml nước nóng nhé. Các bạn nhào cho đến khi bột thật là dẻo và không dính tay nữa là được. Bột của mình như thế này là đạt rồi. Các bạn cũng không nên nhào bột khô quá hoặc là nhão quá nhé. Mình sẽ dùng màng bọc thực phẩm bọc tô bột lại. Và mình sẽ để bột nghỉ trong vòng 10 phút. Với cách thứ hai thì mình sẽ pha bột với lại sữa tươi không đường. Sữa tươi không đường thì các bạn đun cho sữa tươi ấm nóng lên. Sữa tươi ở đây thì mình cũng đã đun cho ấm nóng lên rồi. Cho sữa nóng lên và mình sẽ cho từ từ sữa tươi vào trong tô bột và trộn đều lên. Đối với cái cách làm bánh dày giò mà sử dụng sữa tươi này thì giúp cho chiếc bánh của mình nó sẽ thơm hơn và béo ngậy hơn đấy. Các bạn cũng nhào cho đến khi bột dẻo và không dính tay nhé. Bột sau khi nhào xong thì mình cũng sẽ dùng màng bọc thực phẩm bọc bột lại và để cho bột nghỉ trong vòng 10 phút. Phần lá chuối thì các bạn rửa thật sạch, sau đấy các bạn cắt ra thành các cái hình tròn như thế này. Không có lá chuối thì các bạn có thể sử dụng giấy nến. Mình sẽ thoa một lớp dầu ăn lên trên chiếc lá này.
Bột sau khi để ủ tầm 10 phút thì mình sẽ lấy bột ra và mình chia bột ra thành 6 phần. Tùy theo sở thích mà các bạn có thể làm những chiếc bánh dày to nhỏ khác nhau. Ở đây thì mình sẽ chỉ làm những chiếc bánh dày nó nhỏ nhỏ thôi. Sau khi đã chia bột ra thành các phần đều nhau thì mình sẽ vo tròn cái viên bột lại. Vo tròn bột xong thì mình sẽ ấn dẹt bột ra. Đấy, mình sẽ chỉ làm những chiếc bánh dày mỏng mỏng thế này thôi. Và mình sẽ để vào trong cái lá chuối mà mình đã chuẩn bị sẵn đấy. Mình sẽ làm tương tự đối với những phần bột còn lại. Các bạn cũng có thể cho một chút dầu ăn vào trong cái phần bột đấy, để những chiếc bánh của mình nó độ bóng đẹp hơn nhé. Với mỗi 100g bột thì mình đã có thể làm được 6 cái chiếc bánh dày như thế này rồi. Đây là phần bột mình pha với sữa tươi không đường. Mình sẽ làm tương tự đối với phần bột pha với nước nóng nhé. Bây giờ mình sẽ xếp bánh vào trong giường hấp. Các bạn chuẩn bị cho mình nồi nước hấp bánh, cho nước vào và đun sôi lên. Đợi nước sôi thì mình sẽ cho giường bánh vào hấp. Nồi nước đã sôi rồi, mình sẽ cho giường bánh vào. Mình sẽ hấp bánh trong khoảng thời gian từ 7 đến 8 phút là bánh đã chín rồi. Sau khi hấp được 7 phút thì bánh đã chín và các bạn có thể thấy cái màu bánh nó chuyển sang cái màu trong này. Bây giờ mình sẽ tắt bếp cho bánh ra ngoài để cho bánh nguội nhé. Đối với giò lụa thì các bạn cắt ra thành các cái miếng nhỏ vừa ăn. Và vừa với cái phần bánh giò mà mình làm ấy. Mình làm được 12 chiếc bánh giò nên mình sẽ cắt 6 khoanh giò như thế này. Khi những chiếc bánh dày đã nguội thì các bạn chỉ cần việc xếp những khoanh giò và những chiếc bánh dày này. Để các bạn đặt một chiếc bánh giò khác lên trên. Và chúng ta đã có được chiếc bánh dày giò như thế này. Vậy là mình đã cùng với các bạn hoàn thành xong món bánh dày giò rồi đấy. Với cách làm này thì rất là nhanh, chúng ta có thể làm được những chiếc bánh dày giò hấp dẫn để gia đình thưởng thức trong bữa sáng. Các bạn hãy làm và chúc các bạn thành công với công thức làm món bánh dày giò này nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thấy video hữu ích, các bạn đừng quên nhấn like, chia sẻ video, đồng thời đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Giờ thì chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo của kênh.